mình. Yeah, thank you, Jeff. Yeah. Anything else you would like to share? For sure. Once you start recruiting, you build this whole business not by recruiting followers, but by building leaders. And I want to give you a couple tips on building leaders. Yeah, và các bạn nhớ, well, I love this. This one, not many people know, because they understand it the other way. Just try to, get as many lousy followers as possible. Yes, yeah. Tôi rất là thích cái điểm này, các bạn, rất là nhiều người không để ý đây. Cái key của thành công đó là khi mà mình vào rồi, mình tuyển dụng là mình xây dựng những người lãnh đạo, những cái leader tuyệt vời vững chắc, chứ không phải là đổ hết tâm sức vào để cứ đi tuyển dụng hết người này người kia mà những người đó mình không đào tạo, mình không đầu tư thời gian tâm sức, mình tạo động lực và đào tạo thành họ những người lãnh đạo giỏi. Các bạn nghe nói đây, chất lượng chứ không phải số lượng. Mình tuyển người ta vào, mình phải đầu tư thời gian đào tạo những người lãnh đạo xuất sắc. So Lana, I have two books on building leaders. One is the leadership journey. Volume 1 and 2. There's 1 and 2 of this. This is on Amazon. And it's got all of my biggest and best, most successful leaders and their stories in this book. And I've got another book I wrote called The Tokens, 11 lessons to help build the foundation of success and find your path to greatness. And I just wanted to let you know that I put a lot of this information in those books. I'll let you translate that, and then I'll give you some tips on building and developing leaders. Wow, Jeff, you wrote 3 books. I thought only 1. How could you find time? Surprises. I'm sorry. I should have introduced you as a published author of the 3 books. I'm sorry. You know what? There's so many things in your credentials anyway. That's right. Too many. Okay. Anh Jeff đã viết 3 quyển sách như các bạn thấy. Quyển thứ nhất là quyển hãy ngừng lại những cái lỗi lầm mà bạn hay làm, là quyển Stop It là một. Và quyển thứ hai là Leadership Journey, là quyển là lộ trình của người lãnh đạo. Trong đó anh ta viết hết tất cả những cái câu chuyện thật của những cái người lãnh đạo mà anh ta đã đào tạo và họ thành công và họ trở thành triệu phú như thế nào. Và cái quyển thứ ba là The Token, right? Là những token, có nghĩa tiếng Anh có nghĩa là một cái thí dụ như tôi nói tôi tặng cho bạn một cái món quà này, tôi nói cái này không có gì lớn đâu, nó chỉ là một cái vật tượng trưng. Tiếng Việt gọi là vật tượng trưng. Thì quyển đó ông ta cũng đưa ra những cái kỹ thuật, những cái chiến lược để mà chúng ta biết cách làm sao mà rèn luyện bản thân mình trở thành người lãnh đạo giỏi và đào tạo cho đội nhóm. Và với thời gian có hạn, ông ta sẽ nói thiệt là nhanh làm sao mình đào tạo leader như thế nào. Thank you, Jeff. Okay, now show us how you train a leader. Yep. Number 1. It's hard to build leaders. It's easier to find leaders, but you need to identify them out of the masses that you recruit. So you recruit lots of people, but you're searching as a leader for the people that already have leadership experience and skills somewhere else. It doesn't have to be in this industry or this business. Anywhere they had shown and exhibited success in leadership before. It's so important. A lot of people try to turn a duck into an eagle. It's very hard to turn a duck into an eagle. It's easier to find eagles. Yeah, okay. Ông ta nói rằng là cái việc mà mình đi tìm người thì dễ, nhưng mà mình đào tạo để người ta trở thành một người lãnh đạo giỏi rất là khó. Cho nên quay lại câu chuyện là chúng ta tập trung vào chất lượng chứ không phải số lượng các bạn. Và rất là khó khăn. Nếu như ngoài đó ai cũng là vịt, mình đi tìm vịt thì rất là nhiều vịt, nhưng mà biến một con vịt thành một con đại bàng, từ duck sang eagle thì sẽ rất là khó khăn. Cho nên cái kỹ thuật ở đây, cái chiến lược ở đây, bạn đi tìm, đừng tìm số lượng mà hãy tìm chất lượng, tức là ai đã có kinh nghiệm và cái chất yếu tố lãnh đạo tốt rồi, mình tuyển người ta, và không cần phải trong cái ngành nghề của chính mình mà bất kỳ những cái kinh nghiệm trải nghiệm ở những nơi khác, nhưng họ cho mình thấy họ có kinh nghiệm một tí xíu nào đó. Chứ còn những người mình đi theo số lượng rồi mình muốn biến họ thành những người lãnh đạo giỏi từ một cái nền tảng họ không có gì thì sẽ rất là khó khăn. Yes. So things you would look for in somebody that you're going to commit to and work with. 1, you want to make sure that they have a great reason why that they would be doing this in the first place, because we know that starting any business isn't easy. Number 2, they have to make a big commitment. They have to be willing to sacrifice something else, time, other things that they have going, hobbies perhaps, to focus on the business. So you're looking for somebody, number 1, that has a strong why. Number 2, that the person is committed. Number 3, they've got a good market. Like they're a person of influence that has influence over lots of people, or they've got a very good market of people that they could take you to or your products and service to. You're also looking for somebody, number 4, with a pleasant personality, somebody who's likable, universally appealing. I think that's another characteristic of somebody that you're looking for and that you're looking to work with. And then you're also looking for somebody that has
partnership support. If they do have a spouse or they've got somebody significant in their life, it helps if they've got the support of their significant other in the business endeavor. If they have somebody who is going to pull them away all the time, eventually that person who lives with them is going to win, probably over the business. So those are a few characteristics right away up front that you want to look for in who to invest time into. Yeah, thank you. Các bạn nghe đi, khi tuyển một người chất lượng như thế nào, tại các bạn hiểu rồi, khi mà chúng ta muốn đào tạo một người nào đó, bản thân các bạn cũng phải bỏ rất nhiều thời gian và cam kết và công sức đầu tư cho người đó. Cho nên cũng giống như business, như một dự án thôi, mình phải đầu tư đúng dự án, đầu tư đúng người. Không thôi các bạn sẽ chạy vòng vòng, các bạn sẽ mất rất nhiều thời gian. Và những cái yếu tố sau đây các bạn nên nhìn vào trước khi các bạn chọn người đó, để các bạn đầu tư vào thời gian, tiền bạc, để các bạn đào tạo cho họ trở thành những người leader. Thì một trong những cái người sau đây, những cái yếu tố sau đây, thứ nhất là bạn xem người đó họ có cái cam kết hay không, có cái commitment hay không, có cam kết hay không, hay là chỉ là thích một vài bữa rồi giữa chừng mình phải đoán được cái điều đó. Cái thứ nhì, bạn phải hiểu người đó có cái lý tưởng hay không. Ông đây gọi là cái why, là tại sao người đó theo mình, tại sao người ta muốn làm cái điều này. Mình phải hiểu người đó có cái lý tưởng gì, cái lý do tại sao thì họ mới bám trụ lâu được. Cái thứ ba, tuyệt vời hơn nữa, nếu người đó đã là một người có ảnh hưởng, có một cái thị trường, có một cái độ fan, có những người theo họ sẵn rồi, thì sẽ rất là dễ dàng cho công việc của các bạn. Và cái thứ tư là người đó có những cái khí chất dễ cho người khác yêu mến, gọi là likable, pleasant, dễ cho người khác yêu mến, dễ nối kết, dễ nói chuyện với người khác. Và cái cuối cùng là người đó được sự hỗ trợ của partner, của vợ, của chồng mình, của ai đó trong gia đình của mình. Tại vì theo kinh nghiệm của ông và tôi cũng thấy hầu như trong cái ngành nghề này, rốt cuộc ở chặng đường sẽ luôn cái người vợ người chồng bỏ luôn những cái ngành nghề của mình và làm chung thành một team và đạt một cái đỉnh thành công mới. Thì đây là những cái yếu tố 1, 2, 3, 4, 5 cái yếu tố này các bạn phải nhìn vào để các bạn trước khi đầu tư tâm sức, tim óc và thời gian để cam kết đào tạo người ta trở thành một người leader đẳng cấp. 3 last points and then I'm done. Okay. We can hear you forever. 3 last points to make here today. And I think it'll help everybody out if they hear these, last points. Number one, somebody has got to be coachable. They got to be willing to let themselves be coached. I think it's so important to do that. And number two, to go along with that, they have to be willing to follow a system. Most businesses, before they start, have a system that's proven and duplicatable, like a franchise, that's proven to work. When somebody's too creative, they're over creative, and they don't follow the system, they have to relearn everything, and it's very difficult for them. And then, I just think, I think the best, and this is the third point, the best leaders first are great followers. They're a great student, then they become a great leader. If you can never be a good student, you're probably never going to be a great leader either. There's your three. Và ba cái điều này các bạn cũng rất quan trọng để đỡ các bạn bị mất thời gian. Đó là mình tìm cái người đó coachable, có nghĩa là người đó dễ dàng cho mình huấn luyện họ, mình huấn luyện cho họ, họ nghe theo mình. Và cái điều thứ hai là họ kỷ luật trong cái việc là theo sát cái lộ trình, cái hệ thống, những cái bước mà đã thành công và họ cứ đi theo đó họ làm. Chứ mà họ quá sáng tạo và họ bay lung tung thì sẽ rất khó cho các bạn dẫn dắt họ về cái lộ trình trở lại. Tức là họ phải theo cái, giống như các bạn, tại sao mình mua một cái chuỗi nhượng quyền? Mình mua chuỗi nhượng quyền vì sao? Mình muốn đi theo một cái lộ trình mà người ta đã thành công cái tên tuổi đó rồi, mình cứ thế mình làm thôi. Thì trong cái ngành này cũng vậy, người đó nên kỷ luật, đi theo sâu sát cái hệ thống thì họ sẽ thành công cao hơn. Và cái cuối cùng đó là một người leader thường bắt đầu là một người phải là một người học trò giỏi, luôn học hỏi, lắng nghe, học hỏi thì mới trở thành một người leader tuyệt vời được. Wonderful, thank you, Jeff. And let me see if we have any